Vietnam hat natürlich ganz großes Potenzial für Projekte. Energiebereich, hier gibt es viel Nachholbedarf, hier gibt es viel Modernisierungsbedarf mit Blick auf die wirtschaftliche Entwicklung Vietnams, aber auch viele andere Bereiche. Im Bereich Umwelt gibt es viele interessante Bereiche, in denen wir gerne mit Vietnam zusammenarbeiten möchten, in denen wir als Bundesregierung Vietnam eben auch unterstützen möchten, um zukunftsfähig zu werden und das aktuell wirklich beeindruckende Wirtschaftswachstum auch nachhaltig zu gestalten und damit wir alle davon profitieren und eben auch die Umwelt dabei nicht zu Schaden kommt. Jetzt arbeiten wir ja speziell im Bereich Plastikaufbereitung, Recycling und wir erleben, dass das ein riesengroßes Thema hier ist. Nicht nur dort, wo wir arbeiten, sondern also wir wollen ja in Richtung Fischereiindustrie gehen, riesengroßer Brocken, aber ich glaube es ist generell, auch mit Hausmüll, mit Fischereimüll. Absolut, absolut. Nein, es ist ein Riesenthema hier in Vietnam. Vietnam gehört zu den größten Produzenten von Plastikmüll weltweit. Und mit dem zunehmenden Wirtschaftswachstum und auch damit verbundenen verändernden Lebensgewohnheiten wird sich das hier noch viel stärker verschärfen. Und man kann es hier in der Stadt sehen, in Hanoi, an jeder Ecke wird Müll verbrannt, weil es keine vernünftige Müllentsorgung gibt. Aber auch auf dem Land ist es eben ein Thema, wo zunehmend Plastikprodukte genutzt werden oder hier in der Stadt Einwegmaterial weil sich die Leute Mittagessen ins Büro bestellen. Das sind Themen, die gab es früher natürlich nicht, aber das nimmt hier tatsächlich sehr zu. Und Vietnam ist sich dessen auch bewusst. Also es wurde jetzt auch eine neue Strategie verabschiedet zu dem Thema, wie Abfall vermieden werden kann. Es braucht natürlich zu einer Strategie auch immer starke Partner bei der Umsetzung und wir hoffen, dass Vietnam da eben auch auf Partner aus Deutschland zählt. Vielen Dank. Die letzte Frage wäre dann noch, gibt es irgendeinen Ratschlag, den Sie uns mit auf den Weg geben? Ja, man braucht einen langen Atem in Vietnam. Die Genehmigungsverfahren und Prozesse und Bürokratie, das braucht Zeit hier. Aber wenn es in die Umsetzung geht, wird das Projekt umso besser. Herzlichen Dank. Sehr gern. Sehr schön, vielen Dank. Yeah, thanks for having us. Could you shortly comment on your action plan you already are working on? Tôi muốn chia sẻ với ngài là cái kế hoạch hành động về quản lý rác thải nhựa đại dương trong ngành thủy sản Việt Nam thì đã được Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phê duyệt tại quyết định số 687 vào năm 2021 và cái kế hoạch hành động này thì của chúng tôi sẽ được thực hiện trong vòng 10 năm từ năm 2021 đến năm 2030 và với một cái mục đích rất là rõ ràng đấy là quản lý được cái nguồn rác thải đại dương từ ngành thủy sản. What I learned is that you see, as I see it, so I'm from communication sciences, so for me it's a communication problem, and the communication problem is linked to economic attitudes or to economic states. There's a lot of economy, and where do you see the screws we can work on? Well, I think that tôi sẽ nói trong tiếng Việt. Thực ra thì với cái vấn đề liên quan giữa vấn đề đầu tiên của giải quyết một vấn đề đấy là vấn đề truyền thông để thay đổi cái nhận thức của các bên có liên quan trong cái vấn đề môi trường, đặc biệt liên quan đến rác thải nhựa đại dương thì nó rất là quan trọng. Nhưng mục đích cuối cùng đấy là chúng ta phải có được những công cụ kinh tế để làm sao để tác động đến tất cả các bên để nhận thức được rằng là các hoạt động mà chúng ta tác động đến môi trường hay chúng ta giải quyết trong vấn đề môi trường thì đều cần có các công cụ kinh tế thì nó mới có hiệu quả và trên thực tế thì nó mới có thể là diễn ra thực thi và lâu dài hơn. How can we convince politics I have to say, to change their mind, that they see the problem, that they see the need for regulation? Để tác động lên về góc độ mà ở góc độ cấp cao thì chúng tôi thấy rằng là đầu tiên đấy là về góc độ quan điểm thì Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng hoặc tất cả các nhà lãnh đạo của Việt Nam thì đều đã có sự cam kết về bảo vệ môi trường, đặc biệt là liên quan đến quản lý rác thải nhựa đại dương. Chúng tôi đã có một cái nhận thức rất là rõ ràng về vấn đề này và đã có những kế hoạch hành động. Tuy nhiên thì để giải quyết những vấn đề cụ thể thì khi mà tác động lên về mặt chính sách với rất nhiều các bên có liên quan thì chúng ta cần phải có được các cái dữ liệu cơ sở khoa học cũng như là cái thực tiễn chứng minh các cái giải pháp cụ thể. Thì như vậy bằng những cái hình thức như vậy thì chúng ta hoàn toàn có thể thuyết phục được các nhà lãnh đạo cấp cao hoặc là các nhà chính trị để tác động thay đổi về mặt chính sách.
And the last question would be, what about the fishermen? I think we have to educate them in any way, but are they reachable? Well, tôi không nghĩ rằng là dùng từ tôi theo quan điểm của cá nhân tôi nghĩ đấy là chúng ta cần phải cùng với cả ngư dân, bởi vì để nhận thức và có hành động và những sự thay đổi trong vấn đề bảo vệ môi trường nhiều hơn là việc đào tạo và giáo dục. Bản thân là người ngư dân là người gắn bó với biển, là gắn bó với nguồn lợi thủy sản, thì đấy là nơi sinh sống của họ và nơi đấy là nơi sinh kế của họ. Cho nên chúng ta hãy nói với họ rằng đây là những cái vấn đề rác thải nhựa là vấn đề xuất hiện, và họ hãy cùng chúng ta cùng nhận thức, cùng thay đổi hành động và hướng tới một cái kết quả tốt đẹp hơn. Thì tôi nghĩ rằng đấy là cái thông điệp mà chúng ta cần phải cùng với cả ngư dân để đồng hành cùng họ trong quá trình bảo vệ môi trường. Chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ tất cả các thông tin để từng hoạt động của dự án nó dựa trên nền tảng những cái chúng ta đã có. Cá nhân tôi mong muốn như vậy và mong muốn rằng là sau khi dự án kết thúc thì kết quả của dự án sẽ hoàn toàn là đáp ứng được tất cả những cái đầu ra mà trong cái bản kế hoạch hành động về quản lý rác thải đại dương của ngành thủy sản đã được phê duyệt. Đây là mong muốn của cá nhân tôi. Thanks a lot. Thank you very much. You are welcome. Perfect.